5 vấn đề sẽ đốt nóng hội đàm hai nhà lãnh đạo Mỹ-Nga. Myanmar, bản án đối với bà Suu Kyi sẽ giảm còn 2 năm, tiết lộ nơi giam giữ. Phẫn nộ vì bản án đối với bà Suu Kyi, dòng người biểu tình bao trùm Yangon. Siêu trục hạm Trung Quốc tập trận chống ngầm dằn mặt Mỹ. Mỹ gia tăng quyền lực, Trung Quốc suy yếu ở châu Á, Thái Bình Dương. Hàng trăm người Trung Quốc bơ vơ sau cuộc biểu tình rung chuyển quốc đảo Thái Bình Dương. Gần 160 trận động đất rung chuyển đảo Nhật Bản trong 2 ngày. Khám phá bí ẩn kỳ này, tàu Thỏ Ngọc Trung Quốc thăm dò vật thể lạ ở vùng tối của mặt trăng. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FPNC. Tổng thống Mỹ Joe Biden và người đồng cấp Vladimir Putin sẽ điện đàm vào tối nay 7 tháng 12, danh sách các vấn đề căng thẳng hai nước ngày càng nối dài kể từ sau hội nghị thượng đỉnh vào tháng 6. Sau đây là 5 vấn đề nổi cộm nhất. 1. Vấn đề Ukraine. Vào thứ Hai, một quan chức cấp cao Mỹ cho biết ông Biden sẽ cảnh báo ông Putin về hậu quả kinh tế tàn khốc nếu như Nga thực hiện ý đồ xâm lược Ukraine. Kiev báo tin hơn 94.000 lính Nga đang hiện diện đầy sát khí ở biên giới. Moscow lại nói, việc điều động binh sĩ là để đáp trả hành vi hung hăng của Ukraine và NATO, nhưng không định tiến sâu hơn về phía đông. Mỹ cho biết đã tái cam kết sẽ điều động thêm binh sĩ và khí tài đến miền đông nếu như Nga tấn công Ukraine. Ông Biden cũng sẽ nói rõ với ông Putin rằng không loại trừ khả năng kết nạp Ukraine vào NATO trong thời gian tới, bất chấp Nga cảnh báo về lằn ranh đỏ. Cũng vào thứ Hai, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky thị sát vùng Donbass, nơi quân đội chính phủ đã chiến đấu với phe ly khai thân Nga trong suốt 7 năm nay, khiến cho hơn 14.000 người thiệt mạng. Tổng thống Ukraine phát biểu, với lực lượng mà chúng ta có, tôi tin chắc chắn có thể đánh bại họ. 2. Vấn đề năng lượng. Mỹ tuyên bố Nga có thể và nên nỗ lực nhiều hơn để giải quyết khủng hoảng năng lượng châu Âu bằng cách tăng cung cấp khí tự nhiên. Washington cũng cảnh báo Moscow không sử dụng năng lượng như một vũ khí chính trị, đặc biệt là để chống lại Ukraine. Mỹ đã ban hành hàng loạt trừng phạt nhằm vào các thực thể Nga liên quan đường ống Nord Stream 2 mới được xây dựng dưới biển Baltic. Nga đang chờ nhà chức trách Đức đồng ý để bắt đầu dẫn ga. Do đó, dự án sắp triển khai này sẽ dễ bị tổn thương nếu như phương Tây áp đặt trừng phạt liên quan Nga tấn công Ukraine. 3. Vấn đề Belarus. Mỹ cáo buộc đồng minh Belarus của Nga đang vũ khí hóa làn sóng di cư từ Trung Đông nhằm đe dọa biên giới các nước Liên minh châu Âu, gây ra khủng hoảng cho khối. Nga đã chống lưng cho Tổng thống Alexander Lukashenko bằng cách điều máy bay có khả năng hạt nhân tuần tra không phận Belarus. 4. Vấn đề căng thẳng ngoại giao. Nga và Mỹ đều giảm mạnh số nhân viên ở đại sứ quán mỗi nước sau khi một loạt các hành động ăn miếng trả miếng. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov vào cuối tuần trước cho biết ngoại giao có thể là lĩnh vực mà hai nước có thể bắt tay và khởi đầu lại. 5. Vấn đề kiểm soát vũ khí. Không lâu sau khi ông Biden nhậm chức, Mỹ và Nga đã gia hạn hiệp ước kiểm soát vũ khí hạt nhân chiến lược. Trong hội nghị thượng đỉnh ở Thụy Sĩ, hai nhà lãnh đạo cũng cam kết tạo ra nền tảng cho các biện pháp kiểm soát vũ khí và giảm mối nguy cơ trong tương lai. Ông Biden đã nói sẽ chờ 6 tháng hay 1 năm để xem một cuộc đối thoại ý nghĩa về kiểm soát vũ khí có thể được thực hiện hay không. Tuy nhiên, đến giờ, việc này không có tiến triển. Ngoài ra, các vấn đề khác có thể được mổ xẻ giữa hai nhà lãnh đạo bao gồm tấn công mạng, công dân Mỹ bị giam giữ ở Nga và các chính trị gia đối lập như Alexei Navalny. Giám đốc cơ quan tình báo Trung ương Mỹ CIA William Burns nói với tờ Wall Street Journal vào hôm 6 tháng 12 rằng chúng tôi không biết ông Biden có định dùng vũ lực hay không, nhưng chúng tôi hiểu được ông ấy đang yêu cầu binh sĩ và lực lượng an ninh Nga phải hành động cực kỳ nhanh chóng khi có mệnh lệnh. Liên quan căng thẳng Nga và Ukraine, Tổng thống Biden đã thảo luận với các nước đồng minh Pháp, Đức, Anh, Ý trước thềm hội đàm vào tối nay. Các nhà lãnh đạo trao đổi về mối lo ngại chung đối với sự bành trướng quân sự và thái độ ngày càng hung hăng của Nga. Họ kêu gọi Moscow xuống thang căng thẳng. Tòa án Myanmar vào ngày 6 tháng 12 phán quyết cựu cố vấn nhà nước Aung San Suu Kyi ngồi tù 4 năm. Tuy nhiên, đài truyền hình do quân đội kiểm soát sau đó cho biết bản án đã được giảm còn 2 năm tù. Như một hình thức ân xá, bà Suu Kyi bị kết tội xúi giục và vi phạm hạn chế chống Covid-19. Cựu Tổng thống Win Myint cũng nhận bản án 4 năm. Đài nhà nước nói thêm,
hai cựu lãnh đạo Myanmar sẽ thi hành án ở nơi quản thúc hiện tại thay vì nhà tù. Ngay sau khi bản án được tuyên, một làn sóng chỉ trích nổi lên khắp chính trường quốc tế. Tổ chức Ân xá quốc tế cho rằng cáo buộc đối với bà Suu Kyi là ngụy tạo, nó chứng minh chính quyền quân sự quyết tâm diệt cỏ tận gốc, loại bỏ triệt để mọi ý kiến đối lập. Myanmar rung chuyển bởi những cuộc biểu tình không ngớt từ sau đảo chính ngày 1 tháng 2. Quân đội cũng thẳng tay đàn áp khiến cho hơn 1.300 dân thường tử vong. Bà Suu Kyi sẽ phải tham dự hàng loạt phiên xét xử khác với các tội như tham nhũng và vi phạm bí mật nhà nước. Chúng không chỉ tuyệt diệt đường chính trị trong tương lai của cựu cố vấn 76 tuổi, mà còn có thể khiến cho bà bị giam cầm hàng chục năm. Đứng trước muôn vàn ý kiến lên án, quân đội khẳng định các phiên tòa xét xử bà Suu Kyi diễn ra độc lập và thẩm phán là người do chính quyền của bà bổ nhiệm. Phiên xét xử ngăn cấm truyền thông. Các luật sư của bà Suu Kyi cũng bị cấm phát biểu trước công chúng. Mạo hiểm cả sinh mạng, đông đảo người dân Myanmar vẫn xuống đường biểu tình ở thành phố Yangon, lớn nhất nước vào hôm qua ngày 6 tháng 12 sau khi bà Suu Kyi bị tuyên án tù. Dòng người hô vang khẩu hiệu, vẫy biểu ngữ tung bay khi chiếm giữ đường phố, một người giơ cao ngọn đuốc và tất cả cùng phản ánh mà họ cho là bất công đối với cựu lãnh đạo đất nước. Hầu hết ý kiến bất bình cho rằng quân đội đã tiến hành phiên tòa giả mạo. Bà Suu Kyi, 76 tuổi, người từng được trao giải Nobel Hòa bình, đã bị lật đổ vào ngày 1 tháng 2 cùng với các quan chức trong Đảng Thống nhất Quốc gia vì Dân chủ NLD. Sau khi bà bị bắt giam, những đồng minh chủ chốt cũng có kết cục bi thảm. Người chết trong tù, người tham gia vào chính phủ tự xưng hoạt động trong bóng tối, người lại trốn chạy nhằm tránh bị quân đội truy cùng đuổi tận. Bác sĩ Sasa, phát ngôn viên của chính phủ tự xưng Thống nhất Quốc gia cho biết, hôm nay là một ngày ô nhục cho pháp luật và công lý của Myanmar. Chính quyền quân sự bạo tàn vào hôm nay đã chứng minh rằng họ đặt bản thân lên trên pháp luật. Thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki hôm 6 tháng 2 nói rằng bản án mà quân đội Myanmar dành cho bà Suu Kyi là một nỗ lực sâu sắc hơn để đàn áp dân chủ. Phát ngôn viên Psaki khẳng định chế độ quân sự Myanmar đã tuyên án bà Suu Kyi và đàn áp những quan chức chính trị dân cử khác. Đó là một minh chứng cho thấy thái độ coi thường dân chủ và công lý ở Myanmar. Chế độ quân sự tiếp tục bất chấp luật pháp và sử dụng bạo lực tràn lan đối với người dân, phớt lờ nhu cầu bức thiết về đưa Myanmar trở lại con đường dân chủ. Chúng tôi kêu gọi chế độ này phóng thích bà Suu Kyi và tất cả những ai bị giam giữ tùy tiện, bao gồm các quan chức do người dân bầu ra. Thời báo Hoàn Cầu đưa tin tàu khu trục lớn lớp Type 055 tối tân mạnh thứ hai thế giới của Trung Quốc có tên Nam Sương vừa tiến hành cuộc tập trận chống ngầm suốt 4 ngày đêm ở khu vực biển Hoàng Hải. Theo đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV, tàu chiến lớp 10.000 tấn này đã thực hiện các khóa huấn luyện chống tàu ngầm theo kịch bản bao gồm nhiệm vụ phối hợp với máy bay quân sự tác chiến chống ngầm, hộ tống hạm đội, phong tỏa các eo biển và tuyến đường biển quan trọng. Tàu Nam Sương cũng đã diễn tập điều động trực thăng săn ngầm Jet 9, tiến hành rà soát khu vực nghi ngờ có tàu ngầm kẻ địch đang hoạt động và triển khai thiết bị sonar để mở rộng phạm vi thăm dò. Đại úy Jo Minh-hui, chỉ huy tàu Nam Sương cho biết, cuộc tập trận cho thấy khả năng sẵn sàng chiến đấu cao của các thủy thủ và kiểm tra vai trò nòng cốt của khu trục hạm Nam Sương trong tác chiến chống ngầm, bao gồm phát hiện mục tiêu, chỉ huy các khí tài tiến hành cuộc tấn công chung. Tính đến tháng này, Trung Quốc được cho là đã chế tạo 8 tàu khu trục lớp Type 055, với 3 chiếc trong số đó đang phục vụ cho hải quân PLA. Theo giới phân tích quân sự, ngoài khả năng chống tàu ngầm, tàu khu trục cỡ lớn Type 055 còn tỏ ra vượt trội trong các nhiệm vụ phòng không, chống hạm và tấn công đất liền. Các nhà quan sát chỉ ra rằng vụ tai nạn của tàu ngầm tấn công chạy bằng năng lượng hạt nhân USS Connecticut ở Biển Đông vào tháng 10 đã phơi bày các hoạt động của tàu ngầm Mỹ ở ngay trước cửa nhà Trung Quốc. Viện Nghiên cứu Lowy ở Sydney, Úc vừa đưa ra bản báo cáo chỉ số sức mạnh châu Á thường niên, xếp hạng quyền lực và sức ảnh hưởng của 26 quốc gia và vùng lãnh thổ tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Quyền lực được đo bằng 8 yếu tố, trong đó bao gồm năng lực quân sự, nguồn lực kinh tế và sức ảnh hưởng ngoại giao. Hầu hết các nước đều suy giảm quyền lực do đại dịch COVID-19, ngoại trừ Hoa Kỳ. Mỹ đã luôn tăng chỉ số quyền lực ở khu vực châu Á kể từ khi Viện Lowy phát hành bản đánh giá đầu tiên năm 2018. Sau sự gia tăng điểm số mạnh mẽ của Mỹ, một phần do năm ngoái đã giảm mạnh. Cụ thể, báo cáo cho rằng Mỹ vẫn là nước có sức ảnh hưởng lớn nhất tại châu Á-Thái Bình Dương, với 82,2 điểm. Khoảng cách giữa Mỹ so với Trung Quốc đứng hạng nhì cũng gia tăng thêm 2,1 điểm. Ngược lại, chỉ số quyền lực của Trung Quốc suy giảm lần đầu tiên xuống còn 74,6 điểm. Bản đánh giá của Úc cho rằng Bắc Kinh vẫn chưa có con đường rõ ràng để đảm bảo cho ngôi vị thống trị không thể xoay chuyển tại khu vực. Báo cáo cho rằng Trung Quốc có sức ảnh hưởng mạnh mẽ hơn Mỹ tại khu vực
về các mối quan hệ kinh tế. Tuy nhiên, nhóm nghiên cứu cho rằng dù cho Trung Quốc sẽ vượt Mỹ trở thành nền kinh tế hàng đầu thế giới, nhưng đến cuối thập kỷ này, Bắc Kinh vẫn không thể tạo ra sức ảnh hưởng áp đảo về kinh tế như Washington đã từng làm được. Mỹ cũng nhỉnh hơn Trung Quốc và Nhật Bản về sức ảnh hưởng ngoại giao trong năm 2021, nhờ vào chính sách ngoại giao vaccine mà nhóm phân tích ở Úc ví như một loại tiền tệ mới trên bàn cờ địa chính trị. Nhật Bản giữ vị trí số 3 về quyền lực tại châu Á-Thái Bình Dương, mặc cho số điểm chỉ đạt 38,7. Lần đầu tiên dưới ngưỡng 40, đất nước mặt trời mọc được đánh giá là một cường quốc rất quan trọng và hành động khôn ngoan. Họ duy trì sức ảnh hưởng rộng khắp tại khu vực dù nguồn lực có hạn. New Zealand tuyên bố không gửi quan chức ngoại giao đến tham dự sự kiện cấp bộ trong khuôn khổ Olympics mùa đông Bắc Kinh vào tháng 2 năm sau. Thông báo được Phó Thủ tướng Grant Robertson đưa ra vào ngày 7 tháng 12 cho biết lý do vì Covid-19. New Zealand đã nói rõ kế hoạch của họ ngay khi Mỹ khẳng định không gửi quan chức chính phủ đến Olympics Bắc Kinh để tẩy chay ngoại giao, phản đối sự tàn bạo của Trung Quốc đối với quyền con người. Phó Thủ tướng New Zealand nói hành động của đất nước Kiwi không liên quan tới quyết định của Mỹ. Có nhiều yếu tố nhưng chủ yếu vì Covid-19 và những khó khăn trong di chuyển giữa đại dịch. Trên lời ông Robertson nói về quyết định không gửi quan chức tới Trung Quốc. Wellington cũng đã trao đổi trước với Bắc Kinh vào tháng 10. Liên quan việc nhiều nước tẩy chay chính trị Olympic Bắc Kinh, Trung Quốc vẫn tỏ ra là họ không bị ảnh hưởng. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên ngày 6 tháng 12 cho biết, nhân vật chính của Thế vận hội là vận động viên các nước, không phải là một vài chính trị gia, những ai kêu gào tẩy chay vì lợi ích chính trị của riêng họ. Những người đó thật khoác lác và làm quá vấn đề, chẳng ai quan tâm họ có đến hay không. Thủ tướng Úc Scott Morrison cho biết đang cân nhắc tẩy chay ngoại giao Olympics. Biểu tình hỗn loạn ở quốc đảo Solomon đã khiến cho hàng trăm công dân Trung Quốc mất nhà cửa. Theo đại sứ quán nước này cho biết vào hôm thứ Hai, trong lúc Thủ tướng Solomon đối mặt với một cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm. Đại sứ quán nói thêm, đang huy động nguồn lực để giúp đỡ công dân Trung Quốc. Một vài người đã cưu mang đồng hương, mất nhà cửa và đa số quyên góp quần áo hay những món đồ khác. Đại sứ quán khẳng định đang hỗ trợ chính quyền Thủ tướng Manasseh Sogave để khôi phục trật tự sau biểu tình. Hỗn loạn ở thủ đô Honiara bùng lên vào ngày 24 tháng 11, bắt nguồn từ cuộc tuần hành ôn hòa do người dân ở Malata tiến hành để đòi dân chủ, đòi chính phủ ủng hộ Đài Loan. Malata là tỉnh có quan điểm phản đối chính quyền trung ương quay lưng với Đài Bắc và kết thân với Bắc Kinh. Đám đông cũng bày tỏ bất mãn về chính phủ tham nhũng và tình trạng thất nghiệp tràn lan. Úc đã đem binh sĩ giúp trấn an biểu tình sau khi nhà cửa tại phố người Hoa bị đốt phá và nhiều người tử vong. Biên phòng Ba Lan cho biết vào hôm 5 tháng 12 vẫn có 35 người di cư nỗ lực vượt biên trái phép. Dù số người vượt biên đã giảm nhưng căng thẳng vẫn còn tồn tại do họ phải đối mặt với sự khiêu khích từ các lực lượng Belarus. Một đại tá nói với Reuters, hôm qua, các binh sĩ Belarus di chuyển trên xe quân sự, cứ khoảng chục mét lại ném pháo. Sự việc xảy ra ở gần làng Nareka. Cuộc khủng hoảng ở biên giới Ba Lan-Belarus xảy ra khi hàng nghìn người di cư từ Syria, Iraq, Afghanistan kéo về khu vực này với hy vọng vào được Liên minh châu Âu, Ba Lan và EU đã cáo buộc đây chính là thủ đoạn chính trị của Belarus nhằm đáp trả các đòn trừng phạt mà Liên minh châu Âu áp đặt với cáo buộc vi phạm nhân quyền. Chủ đảo Tokara, miền Nam Nhật Bản rung chuyển với gần 160 vụ động đất kéo dài khoảng 2 ngày. Cụ thể, cơ quan khí tượng cho biết 158 cơn động đất diễn ra ở quần đảo Tokara từ trưa thứ Bảy đến 11 giờ sáng thứ Hai, 6 tháng 12. Nhóm đảo này thuộc tỉnh Kagoshima. Vụ động đất liên hoàn có cường độ từ 1 đến 4 trên thang đo từ 0 đến 7 của Nhật Bản. Hồi tháng 4, chủ đảo cũng trải qua tình trạng tương tự. Giới chức khuyến cáo người dân cảnh giác vì một trận động đất mạnh có thể diễn ra trong vài ngày nữa. Một số khu vực ghi nhận cấp nước nhưng không có báo cáo thiệt hại về tài sản. Phó giáo sư Nakatani Yukihiro tại trường Đại học Kagoshima cho biết các hoạt động địa chất trên khu vực đảo đã diễn ra càng lúc mạnh mẽ hơn. Tuy nhiên, ông bác bỏ giả thuyết một trận đại địa chấn có liên quan đến đợt rung lắc vừa qua. Một tàu thăm dò của Trung Quốc đang tiến hành điều tra vật thể bí ẩn hình lập phương được phát hiện ở vùng tối của mặt trăng. Vật thể kỳ lạ màu trắng xuất hiện hình học kỳ lạ trên nền đường chân trời màu đen, hoàn toàn trong hình ảnh và khiến cho các nhà khoa học từ sứ mệnh Chang'e 4 của Trung Quốc gửi xe thám hiểm Yutu 2 của nó trong một chuyến hành trình kéo dài 2-3 tháng
để kiểm tra, theo Our Space. Vật thể lạ màu trắng có hình dạng vuông vức, nổi bật giữa chân trời màu đen tuyền, khiến cho các nhà khoa học từ sứ mệnh Hằng Nga 4 không khỏi chú ý và đã cử tàu thăm dò Thỏ Ngọc 2 thực hiện hành trình dài 2-3 tháng để đến kiểm tra. Cục Vũ trụ Quốc gia Trung Quốc CNSA mô tả vật thể giống như một căn cứ bí ẩn. Cơ quan này đồ rằng đó có thể là ngôi nhà của người ngoài hành tinh sau khi đáp xuống miệng núi lửa Von Karman. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.